Gia đình mình vui bất thình lình, công Phương rạng rỡ trong ngày cưới. Phương rạng rỡ trong bộ váy trắng tinh khôi, công lịch lãm trong bộ vest đen sang trọng. Anh tiến lại gần, quỳ gối xuống, cầm lấy tay Phương rồi ngỏ lời: "Làm vợ anh nhé." Phương gật đầu mỉm cười, công rút chiếc nhẫn trong túi áo ra rồi đút đút vào ngón tay áp út cho Phương. Cả hai ôm nhau rồi trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy trong tiếng vỗ tay chúc mừng của cả đại gia đình. "Hãy đợi anh, quay về anh sẽ cầu hôn lại em một lần nữa." Tiếng công nghẹn ngào trước giây phút chiếc xe lăn đẩy vào phòng mổ. "Em sẽ đợi, nhanh về với em nhé." Phương rơm rớm nước mắt trước lời hứa đợi chờ đã như lần liều doping tăng thêm niềm tin mãnh liệt trong công, và để rồi anh đã chiến thắng quay trở về. Một sự hồi sinh, một cuộc sống mới bắt đầu với công, trải qua một cơn sóng gió với bao đau đớn. Đứng bên bờ vực cái chết, công giờ đây mới trưởng thành, hiểu đời. Anh quyết tâm thay đổi, anh tự hứa sẽ yêu thương nhiều hơn, và đặc biệt anh sẽ không bao giờ đánh mất Phương thêm một lần nào nữa. Vì đã ly hôn, giờ đây chỉ là người dưng, công đã quyết định ngỏ lời cầu hôn lại với Phương và xin bố mẹ làm lại một lễ cưới. Bởi vì anh muốn bắt đầu xây dựng lại cùng Phương một hạnh phúc mới, anh sẽ thay đổi. Hơn nữa, cuộc hôn nhân 10 năm qua thật đáng buồn, anh muốn xóa nói đi khỏi ký ức cả hai. Đám cưới đầu tiên, Phương cũng không được mặc một chiếc váy cưới mà đáng lẽ đó là ngày đẹp nhất, xinh nhất và hạnh phúc nhất trong cuộc đời của người phụ nữ, thì Phương lại phải buồn tủi trước thái độ vô tâm vô tình của công. Công đã cùng Phương về quê xin lỗi bố mẹ và xin phép cho chúng con được quay lại cùng nhau. Cả hai cũng đã lên tòa để rút đơn ly hôn. Và lần này thì váy cưới không còn phải lo vì đã có chủ tiệm studio Trâm Anh Đài Thọ. Không chỉ Phương đẹp mà Hà Trâm Anh cũng súng xính trong bộ váy tươi tắn. Còn anh công giờ đây tuy tóc còn trọc lóc nhưng khoác lên người bộ vest đen sang chảnh, nom chả thua gì mấy diễn viên Hollywood. Bố Toại mẹ Cúc cũng cười tươi rạng rỡ. Cu Long thì sau khi đậu môn âm nhạc hôm nay đã tự tin hát vang bài Happy Wedding. Vậy là trải qua những bể khổ cuộc đời, sau những lần đập đi xây lại, sau những hỉ nộ ái ố, trải qua hơn nửa đời người, thập kỷ chung sống, công và Phương giờ đây mới tìm thấy nhau. Một chân trời mới, một tương lai tươi sáng đang đợi chờ họ ở phía trước.